Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý đồng hương và các Phật tử trong và ngoài nước. Hôm nay là ngày 1 tây tháng 8 năm 2021, nhằm ngày 23 tháng 6 âm lịch năm Tân Sửu. Đây là chương trình phát thanh tiếng chuông thức tỉnh từ đạo tràng Quán Âm Thiền Tịnh tại thành phố Sydney, Úc Châu, do nhà sư Thích Đức Tấn thực hiện để truyền bá, chia sẻ giáo lý Phật Pháp, cùng nhau sách tấn trên bước đường tu tập giác ngộ giải thoát. Hôm nay chúng con xin mạo muội mạn phép quý chư tôn đức từ bi quan hệ chứng minh cho chúng con tiếp tục hoằng pháp lợi sinh, chú giải kinh diệu pháp liên hoa để chia sẻ cho quý huynh đệ đồng hương Phật tử xa gần được tìm hiểu, liễu tri và lấy đó làm ngọn đuốc để soi đường chúng ta đi trên lộ trình giác ngộ và giải thoát. Nếu có điều gì sơ sót, mong chư tôn đức từ bi hoan hỷ cho. A Di Đà Phật. Phần thứ nhất, phẩm tựa. Trong phẩm này tổng hiện nhất chân bình đẳng pháp giới. Nhất chân pháp giới chính là bổn giác diệu tâm bình đẳng của thánh phàm, của tất cả. Tổng hiện nhất chân pháp giới để chỉ rõ Đức Phật hiện ra nơi đời từ trước cho đến sau, vẫn không ngoài phổ quang minh trí sát na tế tam hội. Trước chính là hội Hoa Nghiêm, nơi linh thú sinh này. Trước sau Đức Phật vẫn trụ tam hội đó mà truyền pháp độ sinh. Phổ quang minh trí tức là Phật tri kiến vậy. Chẳng những Đức Phật tự trụ mà cũng muốn cho chúng sanh liễu ngộ chân cảnh thật tướng này, nên trong kinh nói vì muốn cho chúng sanh khai thị ngộ nhập Phật tri kiến, mà Đức Phật hiện ra trong đời liễu ngộ chân cảnh thật tướng này để làm chánh nhân chân thật thành tựu Phật quả. Trước khi chỉ bài Phật tri kiến, Đức Phật nói kinh vô lượng nghĩa, rồi tự nhập vô lượng nghĩa xứ tam hội. Đó là ý gì? Chính để chỉ rõ rằng tất cả những sự đi đứng nói nín vân vân của Đức Phật không phải là cảnh giới tâm thức tư lương của phạm tình, không thể dùng tâm thức tư lương mà suy bàn đến được. Đức Phật tự trụ trong tam muội mà rời mặt trời dưới bốn thứ hoa, đất lai sáu điều. Đó là chỉ rõ sức vô tác diệu lực của Đức Phật chấn động hang sâu vô minh mê tối của chúng sinh, suốt trừ tất cả sự chướng ngại của bốn đại sáu căn vậy. Bốn đại tức là đất, nước, lửa, gió. Sáu căn tức là mắt, tai, mũi, miệng, thân và ý vậy. Tướng long trắng phóng hào quang chiếu thấu một vạn
8.000 thế giới ở phương Đông đó. Chính chỉ rằng các trần và thức động loạn của chúng sanh không rời phổ quang minh trí. Phương Đông là nguồn động hóa 18.000 thế giới, là lệ 6 căn, 6 trần và 6 thức. 18 giới đây không ngoài phổ quang minh trí, cũng như 18.000 thế giới lộ ra trong bạch hào tướng quang của Đức Phật. Trong quang minh hiện ra sự tướng của pháp giới, dưới thấu địa ngục A Tỳ, trên suốt cõi trời hữu đành cứu cánh. Nào Phật ra đời thuyết pháp niết bàn, nào Bồ Tát tu tập đa hành, y báo và chánh báo đồng hiện. Cả thánh lẫn phàm chung bài đó là gì? Là Phật cùng chúng sanh tất cả đồng một tánh thể, không hai khác. Chỉ khác là Đức Phật chứng ngộ nơi đó, an trụ nơi đó, tự tại giải thoát, thuyết pháp độ sanh. Còn chúng sanh mê nơi đó, dầu rằng không bao giờ rời được đó, nhưng không tự nhận mà phải lưu chuyển. Dầu lưu chuyển nhưng vẫn không một phút xa rời nơi chính cảnh giới thường ngày trước mắt của chúng sanh, là thật tướng chân cảnh. Nếu có thể phản tỉnh xoay về liễu ngộ tánh thể thật tướng này, thì đó là chánh nhân thành Phật, mà Phật quả không xa vậy. Đức Như Lai hiện ra đời chính là vì việc này. Đó là đại sự nhân duyên, đó là nhất thừa chân thật. Trên 40 năm thuyết pháp vẫn nói không hết những việc nhất thời hiện ra trong bạch hào quang minh. Trên 40 năm qua, Đức Phật chưa từng hiện phát cảnh giới này, là vì căn cơ của chúng sanh chưa thuần thục, còn phải đợi thời tiết. Đến nay đã phải lúc nên Đức Phật hiện phát. Ngài Di Lặc Bồ Tát sanh lòng nghi không quyết, phải hỏi Ngài Văn Thù Bồ Tát. Đó là ý chỉ rằng cảnh giới thật tướng này không phải tâm thức có thể biết thấu đáo được, phải dùng chân trí mới tương ưng. Đại trí Văn Thù những việc sau trước của cổ Phật Nhật Nguyệt Đăng Minh, chứng thoại tướng hôm nay cũng thế, để rõ ràng Phật đạo đồng xưa cùng nay vẫn một lý thôi. Do những nghĩa trên nên phẩm tự này là tổng hiện cảnh tượng một đại sự nhân duyên. Vì đó mà Đức Phật hiện ra trong đời này. Phẩm thứ hai là phẩm phương tiện. Chú giải về phẩm phương tiện vừa rồi, Đức Phật nhập vô lượng nghĩa xứ tam muội. Tam muội tức là chánh định, phóng bạch hào quang minh, hiện chân cảnh diệu minh. Ý muốn chúng hỏi đương cơ, hiện tiền mục kích, khế ngộ biểu tường chân thiên, khỏi cần phải nói phô bài vẽ. Nhưng ngặt
vì cơ liệt mắt chậm trí mờ, không thấu được đạo tịch diệt ly ngôn. Chẳng đạt được thể tánh chân vô điểm, nên Đức Phật từ tam bụi dậy, lại phải dùng lời nói phô bày tự tán tự dương, trước khích động sau chỉ bài. Mở mối tri kiến gọi đó là phương tiện, vì phàm hãy xen vào vòng nói năng, tức là phương tiện vậy. Cứ theo trong lời Sở Kinh Hoa Nghiêm về phương tiện có hai: một là viện phương tiện, hai là cận phương tiện. Suy cùng về trước các kinh của Đức Phật tuyên nói trong hơn 40 năm đều là phương tiện của kinh Pháp Hoa. Kinh nói dầu là chỉ bài các đạo hành, nhưng chính thật vì một Phật thừa đó là viện ly tiện, viện phương tiện. Còn luận về hiện tại thời tất cả các việc như nhập định, phóng quang, đập địa, khai phát vân vân đều là phương tiện của đương hội. Kinh nói nay Đức Phật phóng quang minh để trợ phát nghĩa thật tướng, đó là cận phương tiện. Bởi từ trước vì căn cơ của chúng sanh chưa thuần thục, nên mục đích hiện ra nơi đời Đức Phật chưa từng thổ lộ. Hiện nay khí tánh của chúng sanh đã thuần thục, đã phải lúc phải thời, nên Đức Phật cùng tặng phơi bày chủ ý ra đời phế ba thừa huyền giáo, để hiểu nhất thừa chân thật. Do đó mà sau khi xuất định, trích cùng cực khen ngợi trí tuệ rộng sâu của Phật. Ngoài Phật cùng Phật ra, không một ai có thể suy lường thấu đáo được, để làm cho chúng hội sanh lòng hâm mộ kính. Kinh nói trí huệ của Phật rất sâu vô lượng, môn trí huệ đó khó hiểu khó vào. Lại nói tri kiến của Như Lai rất là rộng lớn sâu xa vô lượng, cũng vô ngại thập lực tứ vô quý thiền định giải thoát tam muội đều sâu xa, không ngần mé trọn nên tất cả pháp vì tăng hữu. Lại nói pháp ít có thứ nhất rất khó hiểu của Đức Phật, trọn thành chỉ có Phật cùng Phật mới có thể thấu hiểu cùng tận thật tướng của các pháp. Sau khi tán thán công đức trí tuệ của Phật, Đức Phật còn chưa vội chỉ thị thật bài, vì e rằng trong chúng bỗng nhiên nghe pháp chân thừa cao sâu, khó lãnh hội nổi, e ngại sanh lòng kinh hại. Đức Phật đợi ngài xá lợi Phất thay mặt chúng hội, ba phen thưa thịnh lòng cầu khẩn đã thiết, ý chí đã thuận tùng, rồi sau mới nói. Đức Phật nói những gì? Đức Phật thận trọng dạy rằng mọi người rồi sẽ thành Phật cả. Kinh nói nếu có loài chúng sanh gặp các Phật quá khứ, hoặc nghe pháp bố thí, hoặc là trì giới nhẫn nhục tinh tấn, thiền trí thải tu các món phước huệ, tất cả hạng người đó đều đã thành Phật đạo. Những người xây tháp Phật, người đắp tường, dựng chùa cho đến đồng tự chơi, vung cát
làm tháp Phật. Các hạng người như thế đều đã thành Phật đạo, hoặc người lòng vui mừng ca ngâm khen Đức Phật, cho đến đem một bông cúng dường nơi tượng vẽ, hoặc có người lễ bái, hoặc lại chỉ chắp tay giơ tay cùng cúi đầu để cúng dường tượng Phật. Lần thấy vô lượng Phật tự thành đạo vô thường. Nếu có người nghe pháp không một ai chẳng thành Phật. Đức Phật thuật lại ngày trước khi Đức Phật mới thành đạo, trong 21 ngày suy nghĩ phương thế độ đời, độ một loài trong đời đều thành Phật như Phật. Dầu bổn nguyện của Đức Phật muốn khắp cả chúng sanh thẳng vào Phật huệ, sống vì căn trí của chúng sanh ám động, nên Đức Phật phải chiều theo dùng phương tiện huyền xảo để dẫn dắt dụ dỗ lần lần. Kinh nói: lúc ta ngồi đạo tràng xem cây cùng đi kinh hành trong khoảng 21 ngày, suy nghĩ việc như vậy, trí tuệ của ta đặng vi diệu tột. Thứ nhất, chúng sanh các căn đoạn bị tham si làm mù các hạng người, thế này làm sao độ đạt đó? Ngày nay ta được đạo cũng nên nói ba thừa, 10 phương chư Phật cũng nói, chúng ta cũng đều được pháp. Thứ nhất rất màu, vì các hạng chúng sanh phân biệt nói ba thừa, trí hèn ưa pháp nhỏ, chẳng tin mình làm Phật, nên Phật dùng phương tiện phân biệt nói các quả. Dầu lại nói ba thừa chỉ để dạy Bồ Tát, kinh lại nói: ta lại nghĩ như vậy, ta hiện ra nơi đời ác trượt, cũng nên tùy thuận làm theo như lời của các Đức Phật ở 10 phương vừa nói. Như thế ba thừa là quyền giả, gốc từ nhất thừa mà ra. Như kinh nói: chư Phật dùng sức phương tiện, nơi một Phật thừa phân biệt nói thành ba. Mặc dầu là phương tiện dẫn dụ, nhưng kỳ thật là đưa đến con đường chân thật đạo, con đường thẳng đến quả vô thượng Bồ Đề. Trong kinh nói: sở dĩ Phật ra đời vì để nói Phật huệ, nay chính đã đến giờ. Nay ta vui mừng không lo sợ, ở nơi trong chúng hội Bồ Tát bỏ phương tiện trước, chánh trịch tuyên bài, chỉ nói đạo giáo nhất thừa vô thượng mà thôi. 1200 vị A-la-hán cũng đều sẽ làm Phật, sanh lòng rất vui mừng, tự biết sẽ làm Phật. Bắt đầu từ phẩm phương tiện thứ hai này đến phẩm pháp sư thứ 10, chính là khai hiện chân tri kiến của Như Lai, nên thuộc về phần khai Phật tri kiến. Tiếp theo là nhà sư xin đọc mẫu chuyện và những bức tranh cuộc đời của Đức Thế Tôn từ lúc sinh ra và cho đến lúc nhập Niết Bàn, đến đoạn số 100. Sau khi từ đã thành phố Sa môn đi tới nơi cư ngụ của tu sĩ. Ông này là một học sĩ nổi tiếng nhất thời đó, đã sáng lập nhiều trường
với đủ các môn học. Sa môn ở lại và học hỏi siêng năng với sự chỉ dẫn của Arada. Không bao lâu học thức khả năng của vị sa môn đã ngang tầm với thầy. Sa môn đã có khả năng phi thường và đầy đủ đức hạnh, xứng đáng là đệ tử của vị hiền nhân lớn tuổi này. Thầy Arada cảm thấy rất là vui mừng. Đoạn 101. Một ngày nọ, thầy Arada bảo Sa môn Tất Đạt Đa rằng giờ đây con đã học hết mọi điều thầy đã biết. Kiến thức giữa thầy và trò không còn sai biệt nữa. Con hãy ở lại giúp thầy dạy học. Sa môn hỏi: bạch thầy, thầy còn có điều gì để dạy con không? Thầy có thể dạy con tránh khỏi cái vòng già bệnh chết không? Thầy Arada không trả lời được vì đã dạy cho Sa môn Tất Đạt Đa mọi điều mình đã biết. Câu số 102. Những điều thầy Arada dạy Sa môn Tất Đạt Đa tóm lại chỉ tập trung trong phạm vi tu tập thiền định, tĩnh tâm, tiêu trừ vọng thức, tức là thiền định trong hư không, và rồi tự tại trong đại định đó. Tuy nhiên, bậc trí tuệ này không hoàn toàn rốt ráo, trí tuệ này không thỏa mãn. Sa môn vì đó không trả lời được câu hỏi về vấn đề sinh lão bệnh tử. Câu hỏi luôn luôn ám ảnh trong tâm tưởng của vị Sa môn Tất Đạt Đa. Vì lý do đó, Sa môn cuối cùng phải từ giả minh sư một lần nữa để đi tìm người nào có trí tuệ cao siêu hơn và có thể dạy mình nhiều hơn nữa. Câu 103. Cuối cùng Sa môn nghe đồn rằng có một hiền nhân già trí tuệ và đạo đức vô song. Ông bèn tới bái kiến để trở thành đệ tử của ngài. Sa môn hết sức học hành, siêng năng tinh tấn, cho đến khi trí tuệ và tài năng của ngài tương đương với sư phụ. Ngài rất thương mến Sa môn Tất Đạt Đa, hết sức nể phục khả năng và trí thông minh của ngài. Ông khuyên Sa môn ở lại để trợ giảng cho các đệ tử. Câu 104. Nhưng Sa môn Tất Đạt Đa không hoàn toàn thỏa mãn với những điều thầy đã dạy, mặc dầu những điều đó siêu việt hơn của thầy Arada. Thực tập, Sa môn học được cách định tĩnh tâm trí là không còn ý thức mọi vật chung quanh, mọi niềm suy nghĩ hay mọi cảm giác của mình. Đạt được bậc thiền định này thì không ai khẳng định được mình tồn tại hay không tồn tại, tức bậc định phi tưởng xứ, một cảnh giới vừa không có ý thức, vừa không phải là không có ý thức, tức là một cảnh giới mà sự tồn tại song song của hai sự thật hoàn toàn trái ngược nhau. Một cảnh giới tuyệt đối không có thời gian và không gian. Dầu lại được bậc thiền này nhưng vẫn không ai giải quyết được vấn đề sinh tử luôn luôn hiện diện. Vì thế Sa môn Tất Đạt Đa
Rời trường học của minh sư Uraka, kể từ đây ông quyết định không đi tìm kiếm và học hỏi lòng vòng khắp nơi nữa, mà tự mình tìm chân lý bằng trí tuệ sẵn có của mình. Câu số 105. Ấn Độ thời đó cũng như hiện nay có rất nhiều sa môn theo nhiều thứ đạo. Họ từ bỏ gia đình, tu tập khổ hạnh. Họ tin tưởng rằng nếu nhịn đói và hành ép sát, họ sẽ tái sanh lên thiên đường, sẽ được hưởng phước lạc muôn đời. Và họ còn tin rằng chịu khổ càng nhiều trên đời này thì đời sau trong tương lai họ sẽ được quả báo một cuộc sống sung sướng hơn. Vì thế họ dùng đủ thứ phương pháp hành thân ngoại thể, chịu khổ vô cùng. Đoạn 106. Có rất nhiều tu sĩ thực hành khổ hạnh, ăn mỗi ngày một ít dần cho đến lúc không ăn gì cả. Có thể họ chỉ còn xương với da. Có nhiều người đứng yên lặng bằng một chân, kẻ thì đưa một tay chỉ lên trời cho đến khi máu không còn chảy, làm cho tay họ khô khan tàn tạch đi. Có nhiều kẻ chụm hai tay lại cho đến móng tay họ bọc xuyên lòng bàn tay qua bên kia. Có nhiều người nằm trên bàn đầy đinh nhọn. Số 107. Sa môn Tất Đạt Đa cũng thử những phương pháp này để trở thành một tu sĩ khổ hạnh. Ngài tin tưởng rằng nếu Ngài chịu khổ thêm, Ngài sẽ chắc chắn đạt chánh giác. Vì thế, khi Ngài tới làng Ruvira, trên con đường đi đến nước Magadha, Ngài thấy một nơi yên tĩnh, đất bằng cây thịnh, gần một dòng nước là các làng không xa, và Ngài có thể đi khất thực. Ngài quyết định ở lại để tu khổ hạnh bằng đủ mọi phương pháp. Số 108. Lúc đó có 5 người cùng Ngài tu khổ hạnh, tức là 5 anh em ông Kiều Trần Như. Kiều Trần Như, 2 là Bạc Đề, 3 là Bà Sư Ba, 4 là Ma Nam Cao Lợi, 5 là Ác Bệ. Họ trở thành sa môn và theo Ngài tới nơi quân sĩ đóng trại. Họ tin tưởng rằng Ngài sẽ tu hành đắc đạo khi đạt chánh giác. Ngài dĩ nhiên sẽ truyền thừa lại cho họ. Đoạn 109. Ngài Tất Đạt Đa thực tập đủ thứ phương pháp khổ hạnh cho đến khi Ngài hoàn toàn không ăn uống. Có thể Ngài chỉ còn một bộ xương hiện ra, nhưng tâm trí không bòn nổi chút nào. Có lần khi đang ngồi thiền, Ngài bị xỉu vì kiệt sức. Lúc đó có một nàng mục đồng chăn dê đi qua, biết ngay rằng Ngài có thể chết vì Ngài đã nhịn ăn quá lâu. Dân chúng ở các vùng chung quanh đều biết vị thánh này đã nhịn ăn nhiều ngày. Đoạn 110. Biết vậy, cậu mục đồng vội vàng chạy đến đàn dê, dắt ngay con dê mẹ tới nơi Ngài Tất Đạt Đa đang nằm xỉu, cho Ngài uống sữa dê để cứu Ngài tỉnh lại.
Sau đó Ngài cảm thấy khỏe và bắt đầu suy nghĩ và thắc mắc tại sao mình lại xỉu đi rồi tỉnh lại. Cuối cùng Ngài kết luận rằng nếu em bé chăn dê không cho ta uống bát sữa thì ta sẽ chết trước khi thành đạo. Câu số 111. Cậu bé chăn dê nhận lời chúc lành của Ngài, rồi trở về với đàn dê và cảm thấy vui mừng hết sức vì đã có cơ hội cứu sống một vị thánh mà cậu ngưỡng mộ vô cùng. Sau đó Ngài Tất Đạt Đa vẫn ngồi thiền định dưới gốc cây. Lúc trời trở tối, Ngài nghe được lời ca sau đây của các thiếu nữ trên đường về thành phố. Dây đàn trùng quá đàn không ra tiếng, dây căng quá dây xẻ đứt, không căng không trùng đàn mới phát ra âm điệu dịu dàng. Câu số 112. Sau khi nghe lời ca này, Ngài chợt tỉnh ngộ mình đã vặn dây đàn sinh mạng căng quá. Nếu mình chết trước khi đắc đạo thì mọi điều cực khổ trong cuộc tu hành đều trở thành vô nghĩa. Hành hạ có thể mình nhất định không phải là một phương pháp chính đáng để tìm chân lý. Từ đó Ngài nhất định từ bỏ phương pháp tu khổ hạnh và chỉ cố gắng tiếp tục tu hành trong tâm để tìm chân lý. Từ ngày đó về sau, Ngài Tất Đạt Đa đi khất thực đều đặn mỗi buổi sáng. Tiếp theo là bài cảm tưởng nói về bài 44. Thanh trí viên thông. Thánh trí cao thông, phàm tâm nan trách, nghĩa là bậc trí thánh rất cao thâm vi diệu, thì đối với kẻ phàm nhân tục tử không sao thấu hiểu cho được. Tâm trí của bậc thánh nhân là siêu phàm thoát tục, tấm lòng từ bi bác ái, đại độ đại lượng, khoan dung tha thứ và mở rộng tình thương, bậc xá kỵ lợi tha, hy sinh cho đại địa, cứu thế giúp đời, tấm lòng quảng đại khác kẻ phàm tình. Tâm như hải bể, trí như thanh sơn, lòng như đồng trụ. Hiền nhân thánh trí tiên Phật đều chỉ cho các bậc tiến hóa cao trên siêu thoát. Những kẻ còn tội lỗi thấp thỏi phải noi theo. Thánh trí viên thông vẹn đạo bầu, liễu khai tâm pháp lý cao sâu. Chân như tịch tình quang minh chiếu, ngộ mái quyền vi chẳng vọng cầu. Tỉnh thức nhân sanh hồi hướng thiện, khiêu đèn Phật pháp độ năm châu. Tuy tiên Phật thành tiên Phật, tu y tiên Phật thành tiên Phật, khỏi sợ khỏi lo khỏi mựa cầu. Cuối cùng là bài thơ kính dâng lên chư Tôn Đức, chữ vinh và tặng các Phật tử gần xa.
vinh hoa phú quý chỉ một đời. Mở lòng nhân ái hỡi người ơi, cứu giúp những người đang khốn khổ, để lại tấm gương thật tuyệt vời. Vinh quang đem hạnh phúc cho dân, đời sống cá nhân ta chẳng cần. Phải khởi tâm từ bi ban ai, truyền bá cho người hiểu lý chân. Vinh hạnh khi ta gặp đạo màu, trong ngàn muôn kiếp khó tìm đâu. Ta nay thành kính chuyên trì niệm, phần pháp cao siêu hải nguyện cầu. Vinh quy bái tổ rạng nước non, cầu cho bệnh dịch sớm tiêu mòn. Trở về cứu giúp người mù tối, tấm lòng hiếu thảo những đứa con. Vinh hạnh mang lại nụ cười, giúp người mù tối vạn người khó mua. Cuộc đời chớ có tranh đua, kiếp sống sinh diệt tranh đua làm gì. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúc con thành kính đê đầu đạch lệ quý chư tôn đức, kính chúc quý ngài được pháp thể kinh an, chúng sanh dị độ Phật sự biến thành bồ đề chứng đắc, là một tầng cây bóng mát để che chở cho cuộc đời bớt đau khổ, là một con thuyền thanh lưu để đưa rước tất cả chúng sanh trở về vĩnh bờ giác ngộ giải thoát. Và nhà sư xin kính chúc cho tất cả quý đồng hương Phật tử trong và ngoài nước được phước huệ tròn đầy, thân tâm thường an lạc, và tai qua nạn khỏi, tật bệnh tật bệnh tai ách tiêu trừ, vượt qua cơn đại dịch Covid-19, có được một cuộc sống an lành, hạnh phúc, yên vui và thịnh vượng. Nguyện cho thế giới này bệnh dịch sớm tiêu trừ, ông châu và
hành phúc thai chư Phật giáng sinh, hành phúc thai giáo pháp cao minh, hành phúc thai tăng già quả hộ, hành phúc thai tư chúng đồng tu, đệ tử vốn tạo bao an niệm, đều do vô thị tham sân si, từ thân khẩu phán sanh ra. Hôm nay con thành tâm sám hối, nguyện đem công đức này về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh, đấng sanh về cực lạc. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi, phổ độ chúng sanh thoát qua cơn đại dịch. A Di Đà Phật. Nam mô Dược Sư Lô Ly Quán Như Lai Vương Phật. Nam mô Đại Từ Đại Bi Tầm Thinh, cứu khổ cứu nạn linh cảm, Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Tát. Đôi lời thi kệ gửi bà con, cầu cho bệnh dịch sớm tiêu mòn, trở về cứu giúp người mù tối, tâm hồn liên tưởng nhớ nước non. Nam mô A Di Đà Phật. Chúng con thành kính đi đầu đảnh lễ quý chư tôn đức. Nếu có điều gì sơ sót mong quý ngài từ bi quan hỷ, và vài lời nhắc nhở quý đồng hương Phật tử trong và ngoài nước để ngừa bệnh dịch Covid-19. Có những mẹo vật như sau. Thứ nhất là mỗi ngày chúng ta ngậm nước muối 3 lần, sau 5 phút thì bắt đầu chúng ta mới nhả ra. Thứ hai là mỗi ngày chúng ta phải uống 1 ly nước gừng. Thứ ba là uống 1 ly nước chanh. Thứ tư là chúng ta xức dầu, các loại dầu xanh, đỏ, trắng, vân vân, hít vào lỗ mũi và chống lại vào cuốn lưỡi. Và thứ sáu nữa là chúng ta dùng nước xả, lá bưởi, lá chanh, gừng, muối và vài giọt dầu để trong một cái nồi nước xong để chúng ta hít vào lỗ mũi và thở ra miệng. Đó là những cách để chúng ta chống lại Covid-19, chống lại cái con virus Delta này. Nó rất là ghê gớm, rất là kinh khủng. Có thể đi cách 1 thước chúng ta không tiếp xúc mà nó vẫn xâm nhập vào cơ thể và buồng phổi của chúng ta, cho nên nó sẽ tàn phá cái buồng phổi của chúng ta, trong vòng mấy ngày sẽ bị tử vong. Cho nên những mẹo vật này các Phật tử nên tập thử coi có thể phù hợp thì chúng ta mỗi ngày để ngăn ngừa cho mình, cứu mình và cứu
những người chung quanh, cứu được một mạng người bằng cách 5-7 kiện chùa. Đó là lời nhắc nhở quý đồng hương, quý Phật tử A Di Đà Phật. Xin chân thành cảm niệm công đức quý chư tôn đức và quý Phật tử đã theo dõi chương trình phát thanh tiếng Trung Tỉnh Thức mỗi ngày từ 4 giờ 30 giờ Việt Nam và 7 giờ 30 giờ Úc Châu. A Di Đà Phật. Xin trân trọng kính chào, hẹn lại kỳ tới.